Ngày 10 tháng 6 năm 2022 thêm 961 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 10 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 961 ca COVID-19 mới, tăng 162 ca so với hôm qua. Trong ngày có 4.600 ca khỏi, cao gấp gần 5 lần số mắc mới, có một F0 tại Tây Ninh tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 9 tháng 6 đến 16 giờ ngày 10 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 961 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, tăng 162 ca so với ngày trước đó. Tại 42 tỉnh, thành phố có 812 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 181, Bắc Ninh 77, Phú Thọ 66, Yên Bái 65, Nghệ An 48, Đà Nẵng 44, Lào Cai 31, Vĩnh Phúc 31, Hải Dương 26, Quảng Ninh 24, Sơn La 21. Thái Bình 20, Thái Nguyên 20, Bắc Giang 19, Thành phố Hồ Chí Minh 19, Hưng Yên 19, Nam Định 19, Tuyên Quang 17, Hải Phòng 17, Hòa Bình 15, Bà Rịa Vũng Tàu 15, Lâm Đồng 15. Quảng Ngãi 14, Bắc Cạn 14, Bình Phước 12, Quảng Bình 12, Hà Tĩnh 12, Hà Giang 11, Quảng Trị 10, Tây Ninh 9, Ninh Bình 9, Hà Nam 9, Lạng Sơn 8, Cao Bằng 6, Thanh Hóa 6. Khánh Hòa 5, Lai Châu 5, Điện Biên 3, Phú Yên 2, Bến Tre 2, Đồng Tháp 2, Vĩnh Long 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Gia Lai -10, Hà Giang -8, Hà Nam -8. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +77, Phú Thọ +24, Nghệ An +20. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 857 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.729.681 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.351 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.721.916 ca, trong đó có 9.537.781 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.602.571, Thành phố Hồ Chí Minh 609.637, Nghệ An 484.980, Bắc Giang 387.629, Bình Dương 383.788. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 4.600 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.540.598 ca thở oxy qua mặt nạ, 55 ca thở oxy dòng cao SFNC, 3 ca thở máy không xâm lấn, 1 ca thở máy xâm lấn, 3 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 9 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 10 tháng 6 ghi nhận 1 ca tử vong tại Tây Ninh. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.082 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 9 tháng 6 có 459.511 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 223.070.073 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 200.450.082 liều, mũi 1 là 71.484.861 liều, mũi 2 là 68.811.639 liều. Mũi 3 là 1.507.293 liều, mũi bổ sung là 15.022.222 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 42.861.548 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 762.519 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.500.529 liều. Mũi 1 là 8.948.211 liều, mũi 2 là 8.552.318 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 5.119.462 liều, mũi 1 là 4.489.178 liều, mũi 2 là 630.284 liều.